sẽ tạo nên một gia đình, nhưng có mấy người được hạnh phúc trọn vẹn với gia đình ấy đâu. Đó có thể là do chọn sai bạn đời hoặc do duyên số. Đây là 4 kiểu đàn ông, nếu kết hôn, phụ nữ sẽ chịu khổ cả đời. Người ta vẫn thường nói, khi một cuộc hôn nhân tan vỡ, phụ nữ sẽ là người chịu thiệt thòi nhất. Có lẽ vì phụ nữ là phái yếu, tâm tính vốn dĩ mong manh, dễ buồn phiền, thế nên lại hay suy nghĩ nhiều hơn đàn ông. Vậy nên phụ nữ hãy tỉnh táo mà suy nghĩ trước khi kết hôn, để sau này không phải dùng đến 2 từ hối tiếc. Dù là phụ nữ hay đàn ông cũng nên nghe bài này. Phụ nữ nên nghe để biết mà tránh, đàn ông thì nên nghe để biết mà sửa đổi tính tình, đôi khi lại cứu vãn được một gia đình. 1. Kiểu đàn ông không muốn nghĩ cho bạn. Trước đây tôi từng xem một đoạn video nội dung như vậy. Một người phụ nữ đã 27 tuổi nhưng đã 2 năm rồi không có kinh nguyệt. Đến khi đi khám thì bác sĩ bảo bị suy buồng trứng sớm. Vì lý do là sau khi kết hôn nhưng đã một thời gian dài cô không hòa hợp với chồng. Vì ôm tức tối bao năm mà cô sinh bệnh, nhưng đến lúc phát hiện cũng chẳng còn ý nghĩa gì nữa, làm sao cứu vãn được gì. Một người trên mạng từng nói vui rằng, làm phụ nữ nếu chịu đựng quá thì u nang buồng trứng, còn nhượng bộ sẽ bị phì đại tuyến vú. Nói nghe vui đó nhưng hậu quả thì đôi khi còn đáng sợ hơn. Kỳ thật, phụ nữ ai chẳng muốn được yêu chiều. Dù việc tự mình làm được đấy, nhưng vẫn muốn người yêu tình nguyện làm cho. Vì như thế nghĩa là anh ta biết nghĩ cho bạn. Có phụ nữ từng nói rằng cả đời chỉ mong được ai đó cất giữ, bảo quản thật kỹ vào, để khỏi phải tổn thương và cô đơn. Nhưng có người lại bảo sau khi kết hôn mới nhận ra tất cả những khổ sở của đời tôi đều do anh ta mà ra. Thành thật mà nói, đã là đàn ông và thật sự yêu thương bạn, họ sẽ chẳng bao giờ vì những cãi vã, mâu thuẫn mà bỏ mặc bạn đâu. Dù lỗi sai là từ phía bạn hay từ phía anh ta, nếu đã là yêu, anh ta chắc chắn sẽ vì bạn mà nhượng bộ, cũng chỉ vì sợ bạn tổn thương, buồn tủi. Khi cãi nhau, đàn ông thì luôn cãi lý, còn phụ nữ lại thích cãi tình. Thế nên khi một người phụ nữ dùng lý lẽ để cãi nhau với đàn ông, cô ấy chẳng còn thiết tha gì anh ta nữa. Còn nếu một người đàn ông dùng tình cảm để cãi nhau với phụ nữ, anh ta chắc chắn rất yêu cô ấy, vì khi đó lý lẽ của anh ta cũng chính là bạn. 2. Kiểu đàn ông không muốn tiêu tiền vì bạn. Đàn ông đồng ý tiêu tiền cho bạn chưa chắc đã yêu bạn, nhưng đàn ông không muốn tiêu tiền cho bạn chắc chắn không yêu bạn. Đây không phải là thực dụng, nếu xét về thực tế mà nói là hoàn toàn chính xác. Bởi khi đàn ông mà đến cả tiền cũng so đo tính toán với bạn, trong lòng anh ta luôn sợ phần thiệt hơn. Người như thế cả đời chỉ biết yêu mỗi bản thân mình. Dính vào một người chồng như thế, vừa gia trưởng vừa vô tâm, phụ nữ chắc chắn chỉ có chịu ấm ức. Gần đây trên mạng xã hội có đưa một câu chuyện đại loại có một cặp vợ chồng chung sống và chia tiền sòng phẳng tất cả mọi thứ, từ quả trứng, hóa đơn điện nước cho đến cái bát đều chia tiền ra mà thanh toán. Và kết quả là cặp vợ chồng đã ly hôn. Bạn thấy không, làm đàn ông để làm gì mà lại luôn tính toán sòng phẳng với vợ, không chịu thua thiệt bất cứ thứ gì. Phụ nữ lấy đàn ông như vậy về để làm gì? Để mỗi lúc cãi nhau anh ta sẽ kể ra rằng hôm nay anh ta làm nhiều hơn bạn thứ gì, rằng bạn chỉ khiến anh ta tệ hơn, và anh ta sẽ bắt đầu hạ thấp giá trị của bạn xuống, chứng minh cho bạn thấy rằng anh ta mới là người có quyền trong nhà này. Vậy ngày nào đó bạn vì sinh con cho anh ta hay bệnh tật mà không thể kiếm tiền nữa,
có phải anh ta sẽ đá bạn ra khỏi nhà không? Nếu bạn nói rằng người đàn ông bạn yêu không có gia cảnh khá giả nên không thể chi tiền cho bạn, đừng cố tự lừa dối mình thêm nữa. Những lời anh ta hay kể lể với bạn rằng phải nuôi cha nuôi mẹ, chăm sóc đàn em thơ đều chỉ là ngụy biện cho sự tiếc tiền của anh ta đối với bạn thôi. Vì tâm lý đàn ông thực sự luôn muốn che chở và chịu phần thiệt hơn cho người mình yêu, thế nên một người đàn ông đã yêu bạn, dù có 50.000 trong túi, anh ta cũng sẽ cho bạn 49.000. Còn người đã không muốn chi tiền cho bạn chỉ vì có thể anh ta cảm thấy bạn không xứng đáng với đồng tiền mà anh ta làm ra thôi. Đúng là không nên vì tiền bạc mà đánh giá một người đàn ông, nhưng có thể thông qua tiền bạc để mà nhìn thấu một người đàn ông. 3. Kiểu đàn ông không biết xót xa cho bạn. Có một câu hỏi như thế này: cảm giác được một người thương xót sẽ như thế nào? Trong vô số các câu trả lời, có một câu trả lời rất thú vị. Đó là khi bạn không cẩn thận đụng trúng cái góc bàn, bạn còn chưa kịp thấy đau thì biểu cảm của người yêu bạn giống như anh ta mới là người bị đụng trúng, còn vội đến xoa xoa chỗ đau cho bạn, như thể bạn vừa bị dao cứa trúng. Người ta nói đàn ông có yêu bạn hay không chỉ cần nhìn vào 3 điều này là thấy rõ. Một là khi bạn mang thai, anh ta sẽ nhường nhịn, chiều chuộng bạn. 2 là khi bạn sinh con sẽ xót xa cho bạn, muốn đau thay cho bạn. 3 là lúc bạn bệnh sẽ buông bỏ mọi thứ mà chăm sóc bạn. Có một người phụ nữ kể rằng khi cô ấy vừa sinh con, vì vết thương còn đau nên cô bảo mẹ chồng hãy cho bé uống sữa bột trước, đợi một thời gian hãy cho bú mẹ. Nhưng mẹ chồng cô lại phản đối, bảo như vậy là vô trách nhiệm, không biết thương con. Bí quá, cô quay sang cầu cứu chồng. Nào ngờ anh ta còn tuyệt tình hơn, bảo rằng cô không biết điều, mẹ chồng là mẹ anh ta, cô không có quyền cãi. Sau đó cô phải cho con bú trong nước mắt. Nhưng cô không khóc vì vết thương, cô khóc vì sự nhẫn tâm của chồng mình. Một người yêu bạn sẽ biết xót xa cho nỗi đau của bạn. Bạn bị chút tổn hại, anh ta sẽ đau lòng. Anh ấy luôn muốn bảo vệ bạn, yêu chiều bạn từ trong tim, khiến bạn cảm thấy ấm áp và an toàn tuyệt đối. 4. Kiểu đàn ông không sẵn sàng ở bên bạn. Hôn nhân chính là tìm một người nguyện ý ở bên bạn cả đời. Dù bạn đi đâu làm gì, họ đều muốn chăm sóc, không rời xa bạn. Bạn tôi có một người bạn trai, anh ta cái gì cũng tốt, chỉ là rất mê game. Ban đầu cô bạn tôi nghĩ rằng anh ta chỉ có khuyết điểm duy nhất là mê game, nên cứ hết lần này đến lần khác bỏ qua. Cho đến khi cô ấy đau bụng, phải tự bắt xe đến bệnh viện vào cấp cứu. Đến khi ra khỏi phòng cấp cứu, cô cũng không thấy bóng dáng anh ta đâu. Vốn dĩ cũng quen rồi, nhưng đến khi thấy mọi bệnh nhân xung quanh đều có người nhà chăm sóc, thế là cô lấy điện thoại ra gọi cho bạn trai. Vậy mà anh ta bực dọc: lớn hết cả rồi, ở bệnh viện cũng có y tá, sao em cứ phải phiền thêm một người nữa? Đừng có nhõng nhẽo, anh bận lắm. Trước khi anh ta ngắt máy, cô còn nghe bên kia đầu dây hô hào: đánh đi, đánh đi. Sau đó cô mới chịu hiểu ra, mê game không phải là khuyết điểm duy nhất của anh ta, mà còn thêm một cái nữa là anh ta không hề yêu cô. Vậy nên mới đành lòng đối xử với cô như thế. Cuối cùng, bạn tôi cũng chia tay với người bạn trai đó. Vậy đấy, thứ tình cảm tốt nhất trên đời này chính là đối phương luôn sẵn lòng có mặt khi bạn cần, và ngược lại. Người ta vẫn thường nói, khi một cuộc hôn nhân tan vỡ, phụ nữ sẽ là người chịu thiệt thòi nhất. Có lẽ vì phụ nữ là phái yếu, tâm tính vốn dĩ mong manh, dễ buồn phiền, thế nên lại hay suy nghĩ nhiều hơn đàn ông. Vậy nên phụ nữ hãy tỉnh táo mà suy nghĩ trước khi kết hôn.
để sau này không phải dùng đến hai từ hối tiếc. Chuyện tâm sự: bỏ vợ sắp cưới vì lỡ khiến em gái mưa mang thai, chàng trai nhận kết đắng. Gia đình hai bên đã đi lại với nhau cả rồi, bố mẹ anh rất ưng mình. Cứ vài ngày bác gái lại gọi điện tâm sự chuyện ở quê. Cô gái kể. Một cô gái đăng tải bài viết chia sẻ câu chuyện tình yêu. Hiện tại cô ấy đã ổn định sau tất cả mọi chuyện. Tuy nhiên, người đàn ông cô đã dành 6 năm để yêu thì chẳng được bình yên như thế. Cô và anh ta quen từ hồi sinh viên, yêu đương trải qua rất nhiều khó khăn vất vả. Sau này đi làm, vì có khả năng nên anh ta được nhận vào một công ty lớn, thu nhập không tệ. Hai đứa đều là những vùng quê đi lên nên cố gắng để sống vững vàng tại thành phố. Bọn mình tính toán chuẩn bị mua nhà trả góp, kết hôn rồi ổn định cuộc sống. Gia đình hai bên đã đi lại với nhau cả rồi, bố mẹ anh rất ưng mình. Cứ vài ngày bác gái lại gọi điện tâm sự chuyện ở quê. Mình cứ nghĩ cuộc sống như vậy là đủ thỏa mãn, cô gái kể. Tuy nhiên, có một thời gian cô nhận thấy bạn trai mình kỳ lạ. Anh ta lơ là với cô, suốt ngày vò đầu bứt tai và tỏ ra vô cùng lo lắng. Cô hỏi thì anh ta bảo không có vấn đề gì. Tuy nhiên, nhìn anh ta như thế thì làm sao mà bình thường cho được. Mình cũng nói với anh, có chuyện gì thì cứ trao đổi, hai đứa cùng giải quyết sẽ nhanh hơn. Và rồi một buổi tối, anh ấy muốn nói chuyện với mình. Anh đột nhiên bảo chia tay đi và khóc lóc bảo đã làm chuyện có lỗi với mình. Lúc đó mình hoang mang vô cùng, không hiểu lý do vì sao. Anh ấy thú nhận đã lỡ khiến một cô em gái đồng nghiệp mang thai. Sau đó anh ta bảo rằng tại mình đi công tác suốt nửa tháng. Vì cô đơn nên anh và cô kia đã lỡ. Mình nghe xong mà từ choáng váng, buồn bã đến nổi giận đùng đùng. Bây giờ anh ta ngoại tình xong lại còn đổ lỗi cho mình. Mình tức điên đuổi anh ta ra khỏi nhà và tuyên bố chia tay. Cô nhớ lại. Ngay sau đó cô cũng nói chuyện với gia đình mình. Bố mẹ cô vô cùng tức giận. Mẹ chồng hụt gọi điện khóc liên tục bảo rằng bác cũng không ngờ con trai mình như thế. Suốt một thời gian tiếp theo đó, cô vẫn chìm trong nước mắt và đau khổ vô cùng khi mối tình 6 năm lại kết thúc theo cách thức chẳng ai tưởng tượng được. Cô em gái đó của anh ta mình biết. Trong mấy lần nói chuyện trước đó, tần suất anh ta nhắc đến tên cô ấy khá nhiều, nhưng mình lại không chú tâm. Có lẽ cả hai đã có tình cảm với nhau từ trước, chỉ chờ cơ hội là tiến đến thôi. Phải mất đến 2 tháng mình mới bình thường trở lại rồi đi làm, bắt đầu một cuộc sống mới, cô kể. Thế nhưng cuộc đời chẳng ai lường trước được tất cả. Chỉ 5 tháng sau khi chia tay nhau, một ngày nọ, anh chàng người yêu lại nhắn tin gọi điện đến cho cô. Anh ta nói rằng mình đã sai lầm khi làm ra tất cả mọi chuyện. Bây giờ trong lòng chỉ có sự hối hận khôn cùng. Anh ta đã bị lừa bởi cô gái kia trong lúc qua lại với anh ta cũng có một anh bạn trai khác nữa. Cô nhớ lại mấy đêm liền anh chàng tình cũ cứ liên tục dội bom điện thoại mình. Từ những cuộc kể chuyện chắp vá, mình biết được câu chuyện như sau. Hóa ra, anh ta sau khi đến với cô kia thì cưng chiều hết mực. Hai bên gia đình cũng chuẩn bị cho chuyện cưới xin. Vậy mà một hôm, anh ta lại đọc được những dòng tin nhắn của cô ả cùng người đàn ông khác về chuyện cái thai. Hóa ra đến cô ấy cũng không biết đứa con trong bụng là của ai, nên quyết tâm bám lấy người yêu cũ của mình ăn vạ. Sau khi cả hai đã làm ầm ĩ lên thì gia đình anh ta không đồng ý cho cưới nữa. Đợi đến lúc đứa bé trong bụng lớn hơn, đi chọc ối xét nghiệm thì mới biết không phải con anh ta. Bây giờ anh ta mới chán nản quay sang muốn nối lại tình xưa với mình. Lúc đó mình cảm thấy hả hê lắm.
đây rõ ràng là một quả báo dành cho kẻ phản bội rồi. Mình nói luôn, anh mơ giữa ban ngày đấy à? Rời xa được anh tôi cảm thấy cuộc sống trong lành hơn biết bao nhiêu. Tự nhìn lại mình đi nhé. Nói xong mình xóa hết, chặn số điện thoại, cô kể. Đúng là chuyện gì cũng có thể xảy đến, kẻ phản bội rất khó để nhận về kết thúc tốt đẹp cho chính mình.